Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay với những tin tức quốc tế đáng chú ý sau. Sau khi chính quyền Moscow tuyên bố chiếc máy bay không người lái cảm tử Lancet của mình bất khả chế bại, hãng thông tấn RIA Novosti của Nga đã công bố đoạn video ghi lại uy lực của loại vũ khí này khi nó tấn công vào pháo hạm bọc thép của Ukraine. Song song với đó, phe ly khai thân Nga nói nhiều lính Ukraine đã tự nguyện đầu hàng ở miền Đông. Ở một diễn biến khác, theo các nguồn tin bị truyền ra, tình báo Anh được cho là đang xây dựng lực lượng bí mật ở Ukraine. Thế giới không chỉ chứng kiến những diễn biến leo thang căng thẳng ở chảo lửa Đông Âu mà còn tại khu vực bán đảo Triều Tiên. Thế nhưng Mỹ vẫn án binh bất động trước các vụ phóng thử tên lửa liên tiếp từ Bình Nhưỡng. Tại sao lại như vậy? Trong khi đó, quân đội Hàn Quốc đã huy động máy bay phản lực sau đợt phóng tên lửa mới nhất của Triều Tiên. Những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới. Trong cuộc họp được tổ chức nhân ngày thống nhất quốc gia của Nga, Tổng thống Vladimir Putin nói phương Tây tuyên truyền sai sự thật về lịch sử. Thủ tướng Trung Quốc bày tỏ mong muốn được đẩy mạnh quan hệ hợp tác với Đức bất chấp tình hình thế giới đang có nhiều biến động. Chính trường Mỹ tiếp tục nóng lên với các chiến dịch vận động của Đảng Dân Chủ và Đảng Cộng Hòa trong cuộc bầu cử giữa kỳ sắp tới. Trong phát biểu mới đây, Tổng thống Joe Biden nói kinh tế Mỹ đang phục hồi, đồng thời dự đoán Đảng Dân Chủ sẽ chiếm ưu thế trong Quốc hội. Trong khi đó, đồng minh của ông Trump cảnh báo sẽ không còn gói tài trợ nào cho Ukraine nếu Đảng Cộng Hòa nắm được Quốc hội. Ở Pakistan, cựu thủ tướng nước này kể lại khoảnh khắc bị tấn công khi đang dẫn đầu cuộc tuần hành đến thủ đô Islamabad để yêu cầu chính phủ bầu cử sớm. Trước thềm hội nghị thượng đỉnh lần thứ 27 của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu, các vấn đề môi trường được đặc biệt quan tâm trở lại. Mới đây, vua Charles tổ chức tiệc chiêu đãi tại cung điện Buckingham để cùng thảo luận với các quan chức, lãnh đạo các doanh nghiệp về biến đổi khí hậu. Thêm một bức tranh của danh họa Van Gogh bị các nhà hoạt động vì khí hậu nhắm mục tiêu. Ở Kenya, nạn hạn hán kéo dài khiến hàng loạt động vật hoang dã chết khô. Mỗi ngày một câu chuyện, hôm nay hãy cùng chúng tôi đến Bỉ tham gia lễ ban phước cho động vật. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý khán giả đang đến với chương trình Thế giới hôm nay ngày 5 tháng 11. Phần đầu của chương trình ngày hôm nay sẽ là những cập nhật đáng chú ý về diễn biến xung đột Nga-Ukraine. Không lâu sau khi chính quyền Moscow tuyên bố chiếc máy bay không người lái cảm tử Lancet của nước này là bất bại, hãng thông tấn RIA Novosti đã đăng tải bằng chứng minh lời khẳng định này. Hôm ngày 4 tháng 11, hãng thông tấn RIA Novosti của Nga đã đăng đoạn video ghi lại cảnh một máy bay không người lái cảm tử Lancet đâm vào mạn trái của chiếc tàu pháo binh bọc thép Kyivsem của Ukraine. Hiện tại vẫn chưa rõ ngày và địa điểm chính xác của cuộc tấn công này, cũng như tình trạng của con tàu. Theo RIA Novosti, chiếc Lancet đâm vào con thuyền là phiên bản mới nhất với đầu đạn nặng 5 kg. Lancet được thiết kế để hoạt động chủ yếu nhờ vào trí tuệ nhân tạo, nhận lệnh điều khiển từ con người. Các phiên bản trước của Lancet có 2 cánh lớn hình chữ thập. Hiện phiên bản mới chỉ còn 1 cánh. Lúc chiến đấu, Lancet có thể được trang bị đầu đạn nổ mạnh, được lắp tính năng điều khiển qua quang điện tử cho phép triển khai bom đạn khi đâm vào mục tiêu. UAV này cũng được trang bị chức năng thông minh, điều hướng và liên lạc. Kyivsem là một loạt pháo hạm bọc thép cỡ nhỏ của Hải quân Ukraine. 2 chiếc tàu đầu tiên đã được đặt đóng tại nhà máy đóng tàu Kunyana Zibaskomu, trước đây là Leniska Kunia, vào tháng 10 năm 2012. Phạm vi nhiệm vụ của Kyivsem có thể bao gồm tuần tra an ninh các vùng biển ven bờ, trị an sông hồ, chống các tàu nhỏ của quân đội, bảo vệ cơ sở hạ tầng xa bờ, hỗ trợ hoạt động biên phòng trên biển, đất liền và an toàn hàng hải. Thưa quý vị, không chỉ điểm nóng Kherson mà vùng phía đông Ukraine cũng đang chứng kiến các màn giao tranh quyết liệt từ cả hai bên. Trong phát biểu cập nhật tình hình mới đây, chính quyền ly khai tỉnh Lugansk cho biết nhiều binh sĩ Ukraine đã đầu hàng tại khu vực này. Thông tin được hãng thông tấn TASS đăng tải. Hôm 4 tháng 11,
Ủy viên nhân quyền của Cộng hòa Nhân dân Lugansk LPA tự xưng. Victoria Srikova nói với TASS rằng rất nhiều binh sĩ Ukraine đang thực hiện nhiệm vụ trên lãnh thổ LPA đã tự nguyện hạ vũ khí. Theo nữ quan chức, hiện có khoảng 1.000 tù binh Ukraine đang bị giam giữ tại Lugansk. Bà Srikova còn cáo buộc Ukraine đã bỏ lại những binh sĩ bị thương trên chiến trường. Họ sau đó được lực lượng nhân dân LPA phát hiện và đã nhận các dịch vụ y tế phù hợp. Hiện Ukraine chưa phản hồi về thông tin trên. Sau khi tuyên bố thực hiện chiến dịch phản công từ tháng 9, Kiev cho biết đã tái kiểm soát nhiều vùng lãnh thổ ở khu vực miền Đông và đang tiến sâu vào tỉnh Lugansk. Một số thông tin khác liên quan đến xung đột Nga-Ukraine. Mới đây, trang Grey One đã trích dẫn một nguồn tin bị rò rỉ cho biết các đặc vụ tình báo quân sự của Anh Quốc đang đào tạo một lực lượng bí mật ở Ukraine và nhóm này sẽ có nhiệm vụ thay chính quyền Kiev tấn công vào mục tiêu của Nga ở bán đảo Crimea. Theo các tài liệu mà trang Grey One ghi nhận, các đặc vụ đã thông qua một công ty dịch vụ tình báo tư nhân Private Partner có trụ sở tại Vương quốc Anh để ký hợp đồng với chi nhánh của Cơ quan An ninh Ukraine SSU ở tỉnh Odessa. Theo thỏa thuận, tình báo quân sự Anh Quốc sẽ tạo ra một lực lượng bí mật ở Ukraine. Hoạt động này được cho là có sự tài trợ của tỷ phú Ukraine, ông Andrei Sadovoi, là thị trưởng của thành phố Lviv và cũng là người đứng đầu công ty truyền thông TRK Clark. Nhiệm vụ của quân đội bí mật là tiến hành các hoạt động do thám và tấn công nhắm vào bán đảo Crimea. Các địa điểm đào tạo cũng được đặt ở Ba Lan và Hy Lạp. Tuần trước, phía Moscow đã cáo buộc London có liên quan đến việc đào tạo và hỗ trợ Kiev tấn công vào hạm đội Biển Đen của Nga. Vương quốc Anh cũng bị cho là có liên quan đến vụ nổ trên cây cầu Crimea vào ngày 8 tháng 10. Đồng thời, Điện Kremlin cũng cáo buộc London đã dàn dựng vụ tấn công làm hư hại đường ống Nord Stream. Sau đó, Bộ Quốc phòng Anh đã lên tiếng bác bỏ mọi cáo buộc. Theo thông tin từ trang Grey One, Private Partner là công ty tình báo tư nhân do các cựu chiến binh lực lượng đặc biệt ở nước Anh thành lập, trong đó có cả chuẩn tướng thủy quân lục chiến hoàng gia Justin Hengest. Bên cạnh đó còn có đặc nhiệm tình báo của quân đội Anh, ông Chris Dornelis. Đây là một trong những nhân vật quan trọng đã bí mật vận động cho chương trình đảng phái Ukraine cho công ty Brevard. Thưa quý vị, cùng ngày, Mỹ đã công bố gói viện trợ quân sự bổ sung mới và có giá trị 400 triệu đô la Mỹ cho Ukraine. Trong đó, nổi bật có 45 xe tăng chiến đấu chủ lực T-72 và 1.100 máy bay không người lái bóng ma Phượng Hoàng. Thông tin vừa được Reuters đăng tải. Phát biểu trước truyền thông hôm 4 tháng 11, Phó phát ngôn viên Lầu Năm Góc, bà Sabrina Singh cho biết Mỹ sẽ trả chi phí cho việc tân trang 45 xe tăng T-72 từ Cộng hòa Séc để viện trợ cho Ukraine, số còn lại do Hà Lan viện trợ. Ngoài xe tăng T-72 và UAV cỡ nhỏ bóng ma Phượng Hoàng, khoản viện trợ 400 triệu đô la Mỹ còn bao gồm tổ hợp phòng không MIM-23, SAWK và thiết giáp M1117. Lầu Năm Góc không tiết lộ chi tiết số lượng tổ hợp SAWK sẽ chuyển giao cho Ukraine vì lý do an ninh, cộng với gói viện trợ vừa được công bố. Tổng số viện trợ quân sự Mỹ dành cho Ukraine kể từ khi xung đột nổ ra đã là hơn 18,2 tỷ đô la Mỹ. Không chỉ Đông Âu, khu vực bán đảo Triều Tiên cũng đang chứng kiến sự leo thang căng thẳng trong bối cảnh Triều Tiên liên tục phóng thử tên lửa và Liên minh Mỹ, Nhật, Hàn thường xuyên tổ chức tập trận. Tuy nhiên, theo tờ Politico, các quan chức Mỹ vẫn thể hiện thái độ sẵn sàng gặp những người đồng cấp Triều Tiên ở bất cứ đâu, kể cả thủ đô Bình Nhưỡng, mà không cần một điều kiện tiên quyết, với mong muốn sẽ cùng nhau thảo luận về các vấn đề hạt nhân và phi hạt nhân. Tờ Politico nhận định chiến lược tương đối mềm mỏng này của Tổng thống Joe Biden không tạo được sức ép lớn lên Bình Nhưỡng, nhưng rõ ràng đây là cách tiếp cận tốt nhất hiện tại. Theo Politico, cách tiếp cận của Tổng thống Joe Biden hiện tại đối với vấn đề Triều Tiên là sự cộng hưởng của sự kiên nhẫn có chiến lược của ông Barack Obama và chính sách ngoại giao cao tay của ông Donald Trump. Vấn đề lớn ở đây, cách làm của chính quyền Biden đã không răn đe được Triều Tiên. Thay vào đó, Bình Nhưỡng tăng cường các vụ thử tên lửa nhiều hơn bao giờ hết và thậm chí còn dục dịch khởi động lại chương trình thử nghiệm hạt nhân.
Hôm ngày 3 tháng 11, một quan chức cao cấp giấu tên của Mỹ đã tiết lộ với hãng tin Politico rằng chúng tôi đang xem xét các biện pháp bổ sung để buộc Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên phải chịu trách nhiệm với những hành động của mình. Vài giờ sau khi họp với người đồng cấp Hàn Quốc, Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin cho biết bất kỳ cuộc tấn công hạt nhân nào của Triều Tiên nhằm vào Mỹ hay các đồng minh khác sẽ dẫn đến sự kết thúc của chính quyền hiện tại ở Bình Nhưỡng. Hiện tại, nội các của chính quyền ông Biden cho rằng chưa cần phải thay đổi chiến lược vì vấn đề Triều Tiên là một thách thức vô cùng khó khăn. Theo một quan chức giấu tên chia sẻ, chúng tôi cũng muốn thay đổi, nhưng các lựa chọn thay thế sẽ khiến tình hình tồi tệ hơn với Mỹ và các đồng minh. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là Washington ngừng đưa ra ý tưởng mới để đối phó với Bình Nhưỡng. Ông Anthony Juresko, người từng phụ trách vấn đề Triều Tiên trong Hội đồng An ninh Quốc gia dưới thời ông Trump, đã nhận định rằng Mỹ nên quay lại chính sách trừng phạt Triều Tiên vốn đã suy giảm kể từ năm 2018. Vì điều này, về lâu về dài, sẽ khiến Bình Nhưỡng từ bỏ vũ khí hạt nhân. Triều Tiên thích ứng khá tốt với lệnh trừng phạt và vẫn duy trì thử nghiệm hạt nhân, nhưng ông Jurezo vẫn tin rằng tham vọng hạt nhân của Triều Tiên sẽ bị đẩy lùi nếu chịu thêm nhiều áp lực kinh tế. Một số chuyên gia cho rằng cô lập và ngăn chặn không hiệu quả. Washington và Seoul nên tăng cường các cuộc tập trận đến khi căng thẳng hạ nhiệt, hai nước đưa ra giải pháp hòa bình để Triều Tiên đáp lại. Tuy nhiên, ý kiến này đã bị bác bỏ vì nhiều thỏa thuận ngoại giao với Bắc Hàn trước đây đều thất bại. Sự nỗ lực của cựu Tổng thống Donald Trump khi thực hiện 3 cuộc gặp trực tiếp với ông Kim Jong-un cũng không khiến Bình Nhưỡng từ bỏ vũ khí hạt nhân. Sau những ý kiến từ các quan chức và chuyên gia ở Mỹ nhận định rằng Washington án binh bất động về vấn đề Triều Tiên, thì mới đây Mỹ đã có động thái mới khi yêu cầu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tổ chức một cuộc họp để thảo luận về tình hình bán đảo Triều Tiên. Hôm ngày 4 tháng 11, Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc bà Linda Thomas-Greenfield đã chia sẻ với hãng truyền thông MSNBC, Washington đang yêu cầu Hội đồng Bảo an thực hiện một cuộc họp công khai để thảo luận về vấn đề Triều Tiên vi phạm nhiều nghị quyết cấm thử tên lửa. Bà Thomas-Greenfield nói, chúng tôi thực sự cần tăng cường nỗ lực để cho Bình Nhưỡng thấy rằng những gì họ đang làm là không thể chấp nhận được. Chúng tôi sẽ có một cuộc họp với Hội đồng Bảo an vào ngày mai để vấn đề Triều Tiên ra trước toàn thể hội đồng. Mỹ cũng sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Nhật Bản và Hàn Quốc để ngăn chặn Bình Nhưỡng thực hiện những hành động leo thang căng thẳng trong khu vực. Nhiều nhà ngoại giao nói với Reuters, một số thành viên khác của Hội đồng Bảo an Pháp, Anh, Na Uy, Ireland và Albania đã ủng hộ yêu cầu của Washington. Vào tháng trước, Hội đồng Bảo an đã họp để thảo luận về số vụ phóng tên lửa kỷ lục của Triều Tiên trong năm nay. Nhưng cơ quan này vẫn chưa thống nhất được phương án giải quyết vấn đề. Phía Nga và Trung Quốc lại đứng về phía Triều Tiên vì cho rằng các cuộc tập trận quân sự của Mỹ và Hàn Quốc đang làm gia tăng căng thẳng trong khu vực và kích động phản ứng từ Bình Nhưỡng. Trong khi đó, phía Hàn Quốc cũng có động thái mới. Quân đội nước này vừa cho biết họ đã huy động nhiều máy bay phản lực sau khi phát hiện khoảng 180 máy bay chiến đấu của Bình Nhưỡng bay về phía bắc biên giới quân sự trong hơn 4 giờ đồng hồ vào thứ Sáu, ngày 4 tháng 11. Theo quân đội Hàn Quốc, máy bay chiến đấu của Triều Tiên đã bay đến khá gần đường đo chiến thuật, cách đường phân giới quân sự chỉ 20 km về phía bắc. Hàn Quốc đã triển khai thêm 80 máy bay, bao gồm cả máy bay chiến đấu tàng hình F-35A, để đáp trả lại hành động của Bình Nhưỡng. Seoul cho biết khoảng 240 máy bay chiến đấu sẽ tiếp tục tham gia cuộc tập trận cơn bão phòng thủ của Mỹ. Trước đó, Triều Tiên đã triển khai 10 máy bay chiến đấu để thực hiện các cuộc diễn tập tương tự vào tháng trước, khiến Hàn Quốc nâng cao cảnh giác và huy động thêm máy bay phản lực. Quân đội Bình Nhưỡng bắn hơn 80 quả đạn pháo và phóng nhiều tên lửa xuống biển, trong đó có tên lửa đạn đạo xuyên lục địa, ICBM. Tiếp tục chương trình là các thông tin nổi bật khác trên thế giới trong ngày hôm qua. Tại cuộc họp nhân ngày Thống nhất Quốc gia với các nhà sử học ở Moscow ngày 4 tháng 11, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã phát biểu rằng phương Tây đã tuyên truyền sai sự thật về lịch sử cho hàng triệu người, bao gồm cả diễn biến thực sự của Thế chiến thứ hai và vai trò của Liên Xô trong chiến thắng trước Đức Quốc xã. Cụ thể, ông nói, làm sao họ có thể nói rằng mặt trận Ukraine đã giải phóng châu Âu trong Thế chiến thứ hai? Điều đó thật vô nghĩa.
Nhưng điều vô nghĩa này luôn được tuyên truyền ở châu Âu bởi những người thoạt nhìn rất đáng kính. Họ gieo rắc những thứ này vào đầu hàng triệu người. Bên cạnh đó, về vấn đề xích mích với Ba Lan, Tổng thống Putin đã lập lại tuyên bố rằng Nga trước nay luôn xem Ba Lan là những người hàng xóm, và sự kiện hôm nay cũng dựa trên các sự kiện lịch sử liên quan đến Ba Lan, và ông cho rằng nước này không muốn từ bỏ giấc mơ tạo lập ảnh hưởng đến Ukraine. Cũng trong ngày 4 tháng 11, Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã có chuyến thăm Bắc Kinh kéo dài một ngày đón tiếp nhà lãnh đạo Đức. Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường cho biết rằng sự hợp tác giữa hai quốc gia sẽ được tăng cường trong bối cảnh thế giới đang phải tiếp tục đối mặt với cuộc khủng hoảng năng lượng và lương thực toàn cầu. Ông Lý phát biểu sau cuộc họp với ông Scholz rằng là một quốc gia rộng lớn với dân số 1,4 tỷ người, Trung Quốc phải đảm bảo việc tự cung tự cấp lương thực và hỗ trợ cho các nước kém phát triển nhất trong khả năng của chúng tôi. Chúng tôi hy vọng rằng thị trường lương thực và năng lượng thế giới sẽ ổn định. Theo các nhà phân tích, chuyến thăm một ngày của ông Scholz là đang muốn kiểm tra mối quan hệ giữa Trung Quốc và phương Tây sau nhiều năm căng thẳng gia tăng. Các cuộc đàm phán giữa hai bên liên quan đến xung đột Nga và Ukraine, biến đổi khí hậu và khả năng tiếp cận thị trường của nhau. Theo Reuters, Thủ tướng Scholz là nhà lãnh đạo G7 đầu tiên đến thăm Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình kể từ khi đại dịch Covid bắt đầu. Chính trường Mỹ tiếp tục nóng lên khi cuộc bầu cử giữa kỳ ở Mỹ đang ngày càng đến gần. Trong cuộc vận động tranh cử mới, Tổng thống Joe Biden đã phát biểu rằng nền kinh tế Mỹ đang phục hồi mạnh mẽ và dự đoán rằng Đảng Dân Chủ sẽ chiếm ưu thế tại Quốc hội lần này, mặc dù các cuộc khảo sát đều cho thấy Đảng Cộng Hòa đang giành được lợi thế. Trong cuộc vận động tranh cử kéo dài 3 ngày ở 4 tiểu bang, ông Biden đã dừng chân tại Viasat Inc., một công ty truyền thông của Mỹ ở Cabot, California, và nói về việc ông đang nỗ lực tăng sản lượng chip bán dẫn và giải quyết các vấn đề liên quan đến chuỗi cung ứng. Tại Viasat, ông Biden cũng đã cho biết báo cáo việc làm mới nhất của chính phủ cho thấy nền kinh tế Mỹ đang có thêm 261.000 việc làm trong tháng trước. Đó là dấu hiệu tích cực. Ông cho biết rằng ông dự định sẽ sớm có một cuộc đàm phán với các công ty dầu khí của Mỹ liên quan đến vấn đề lợi nhuận kỷ lục của các công ty này, vào thời điểm mà người dân Mỹ đang phải đối mặt với giá nhiên liệu gia tăng. Trước đó, ông Biden cũng tuyên bố lạm phát là ưu tiên số 1 của mình, nhấn mạnh rằng ông đang coi trọng các mối quan tâm kinh tế của Mỹ. Ông đã nói rằng nền kinh tế của chúng ta đang tiếp tục phát triển và tạo thêm việc làm. Giá xăng dầu cũng đang giảm dần. Chúng tôi biết mọi người đang phải vật lộn với lạm phát, nhưng hiện tại đang có những điểm sáng trong quá trình phục hồi của đất nước. Tại một buổi tiếp xúc cử tri ở thành phố Sioux thuộc tiểu bang Iowa gần đây, hạ nghị sĩ Mỹ bà Marjorie Taylor Greene đã phát biểu rằng sẽ không có một đồng tài trợ nào gửi đến Ukraine nếu Đảng Cộng Hòa nắm được đa số ghế trong Quốc hội. Bà Greene đồng thời cũng cáo buộc Đảng Dân Chủ cầm quyền đang ưu tiên cho quân đội Ukraine còn hơn cả đời sống của người Mỹ. Hạ nghị sĩ Greene tuyên bố, biên giới duy nhất mà họ quan tâm là Ukraine, chứ không phải là biên giới phía nam của nước Mỹ. Đất nước của chúng ta phải được ưu tiên hàng đầu. Các cuộc thăm dò trong thời gian qua đều cho thấy Đảng Cộng Hòa có nhiều cơ hội để giành lại đa số ghế ở Hạ viện và Thượng viện. Tuy nhiên, các chính trị gia Ukraine dường như không lo lắng trước những lời tuyên bố của bà Greene. Mới đây, ông Sviatoslav Yulas, một thành viên thuộc Đảng Nhân dân của Tổng thống Zelensky, nói với Newsweek rằng hạ nghị sĩ Greene không phải là người dẫn đầu cuộc thảo luận của Đảng Cộng Hòa. Trên thực tế, với một nền dân chủ như Mỹ, việc phe cực hữu và cực tả có quan điểm khác nhau là điều không thể tránh khỏi. Và sự ủng hộ dành cho Ukraine vẫn rõ ràng. Chính quyền Kiev chưa bao giờ yêu cầu được tài trợ vô hạn. Ukraine rất cởi mở trong việc các phái đoàn nước ngoài đến kiểm tra và giám sát việc sử dụng các hỗ trợ quân sự và tài chính. Bà Greene thường xuyên bị Đảng Dân Chủ chỉ trích vì là người cực đoan, phản đối các vấn đề nổi cộm như đồng giới và kiểm soát súng. Bà cũng là một trong số 57 người phản đối dự luật viện trợ 40 tỷ đô la Mỹ cho Kiev. Hôm 3 tháng 11, đất nước Pakistan đã chấn động với vụ tấn công cựu Thủ tướng Imran Khan khi ông đang dẫn đầu đoàn tuần hành tiến về thủ đô Islamabad để kêu gọi chính phủ tiến hành bầu cử sớm. Trong video được Reuters phát hành mới đây, vị chính trị gia 70 tuổi đã kể lại khoảnh khắc mình bị tấn công.
Theo ông Imran Khan, ông đã trúng 4 phát đạn từ 2 người đàn ông, mỗi chân của ông trúng 2 viên. Cựu Thủ tướng cho biết thêm, ông đã nhận được thông tin về vụ ám sát vào một ngày trước, tức hôm ngày 2 tháng 11. Ông Khan nhấn mạnh những kẻ tấn công này chỉ là người thế thân, đồng thời cáo buộc 3 vị quan chức cấp cao của chính phủ có liên quan đến vụ việc này, gồm Thủ tướng Shahbaz Sharif, Bộ trưởng An ninh Nội địa Rana Sarorab và Chỉ huy Cơ quan Tình báo Trung tướng Faisal Nasi. Ngay lập tức, chính phủ Pakistan đã phủ nhận mọi liên quan đến vụ ám sát hụt ông Khan. Cũng trong đoạn video, cựu Thủ tướng cho biết ông sẽ tiếp tục cuộc tuần hành đến Islamabad sau khi phục hồi. Hồi tháng 8, ông Imran Khan đã bị loại khỏi chiếc ghế Thủ tướng Pakistan sau cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm tại Quốc hội. Vị chính trị gia mô tả đây là một âm mưu do Washington dàn dựng để đưa một người có tư tưởng mềm mỏng hơn vào vị trí lãnh đạo đất nước. Cả Thủ tướng mới, ông Shehbaz Sharif và chính phủ Mỹ đều bác bỏ lập luận này. Bên cạnh những cuộc xung đột và khủng hoảng kinh tế, vấn đề môi trường cũng đang được nhắc đến rộng rãi khi Hội nghị thượng đỉnh lần thứ 27 của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP27 chuẩn bị diễn ra ở Ai Cập từ ngày Chủ nhật 6 tháng 11 tới. Trước thêm sự kiện này, vua Charles đệ Tam của Anh mới đây đã tổ chức một buổi tiệc tại cung điện Buckingham để cùng các quan chức và lãnh đạo doanh nghiệp trong nước và nước ngoài thảo luận về biến đổi khí hậu. Theo Reuters, hơn 200 chính trị gia và lãnh đạo doanh nghiệp đã tham dự tiệc chiêu đãi tại cung điện Buckingham hôm ngày 4 tháng 11, trong đó gồm Thủ tướng Anh Rishi Sunak, Chủ tịch COP26 Alok Sharma, cựu Ngoại trưởng John Kerry, hiện là đặc phái viên Mỹ về khí hậu và nhà thiết kế thời trang Stella McCartney. Tại sự kiện, Thủ tướng Sunak đã có bài phát biểu ngắn, trong khi vua Charles đệ Tam cùng trò chuyện với các vị khách về kế hoạch của họ trong hội nghị COP27 sắp tới. Cách đây vài tuần, Quốc vương Anh vốn nổi tiếng là người đặc biệt quan tâm đến các vấn đề môi trường, đã gây bất ngờ khi xác nhận không dự COP27. Còn Thủ tướng mới đắc cử của Anh đã đảo ngược quyết định ban đầu và thông báo sẽ đến Ai Cập. Theo kế hoạch, COP27 sẽ diễn ra tại khu nghỉ dưỡng Sharm el-Sheikh, ven biển đỏ của Ai Cập từ ngày 6 đến ngày 18 tháng 11, với sự tham gia của hơn 90 nhà lãnh đạo, nguyên thủ các nước trên thế giới. Sau vụ việc những thành viên thuộc nhóm hoạt động vì môi trường ném thức ăn lên tranh của Van Gogh ở London, mới đây một tác phẩm nữa của danh họa người Hà Lan trưng bày tại Rome, Italy cũng bị ném phá như một cách để đòi chính phủ những biện pháp cứng rắn trong chống biến đổi khí hậu. Cuộc tấn công của những người biểu tình bảo vệ môi trường ở Italy nhằm vào bức tranh The Soul, người gieo giống của Vincent van Gogh, khi 4 người phụ nữ thuộc nhóm Ultima Generation, thế hệ cuối cùng dùng xúc đậu ném vào bức tranh và cố thủ ở khu trưng bày tác phẩm. Một trong số đó hô lớn: "Chúng ta không cần phải tức giận một bức tranh được lồng kính và lại sạch sẽ vào sáng mai. Chúng ta không tức giận vì chúng ta cũng chẳng biết mình sẽ mất thức ăn và nước uống." Bộ trưởng Văn hóa Italy Gennaro Sangiuliano lên án vụ tấn công và hình thức phá hủy các di sản văn hóa, tác phẩm nghệ thuật để phản đối một vấn đề. Trước đó, những người chống biến đổi khí hậu đã ném xúc lên bức họa Hoa hướng dương của Van Gogh tại London. Những hành động nhằm kêu gọi 200 quốc gia dự hội nghị về biến đổi khí hậu COP27 sắp tới phải có những hành động mạnh mẽ hơn. Trong khi đó, Kenya, một quốc gia châu Phi đang chứng kiến đợt hạn hán kéo dài, chỉ tính trong khoảng thời gian từ tháng 2 đến tháng 10 năm nay. Hình thái thời tiết cực này đã giết chết 205 con voi cùng nhiều loài động vật hoang dã khác. Thông tin được Bộ trưởng Du lịch Kenya Penia Malonza xác nhận hôm thứ Sáu. Nhiều con trong số đó là những con non đã không thể chống chọi với sự khắc nghiệt của thời tiết, khi phần lớn vùng Đông Phi đang trải qua đợt hạn hán tồi tệ nhất trong 40 năm qua. Chúng tôi ước tính có 14 loài động vật hoang dã đã bị ảnh hưởng trực tiếp bởi đợt hạn hán, đỉnh điểm từ tháng 2 đến tháng 10 năm nay, làm suy giảm nghiêm trọng các quần thể trong tự nhiên. Không chỉ các loài động vật hoang dã, nhiều gia súc cũng đang trong tình trạng nguy kịch. Chúng tôi đã triển khai cấp nước ở các khu bảo tồn và những trang trại. Mặc dù những cơn mưa nhỏ đã xuất hiện, trong khoảng thời gian cuối năm, Cơ quan Khí tượng Quốc gia dự báo lượng mưa dưới mức trung bình trên toàn quốc
sẽ tiếp tục đe dọa. Ngoài hơn 200 cá thể voi, 49 con ngựa vằn Gravy quý hiếm có nguy cơ tuyệt chủng đã chết. Những đàn linh dương đầu bò, ngựa vằn, hươu cao cổ và trâu rừng trong các khu bảo tồn cũng vật lộn dưới nắng nóng và các dòng sông khô hạn. Mới đây, rất nhiều người dân Bỉ đã đổ về thị trấn của St. Hubert để tham dự buổi lễ ban phước cho động vật. Đây là sự kiện thường niên do nhà thờ Công giáo vùng Ardennes tổ chức. Thông tin được Reuters đăng tải. Sau màn trình diễn của dàn đồng ca và một số hoạt động khác, những người chủ sẽ mang thú cưng của mình tập trung bên ngoài vương cung thánh đường St. Hubert với hy vọng những con vật sẽ được ban phước lành. Anh Didier Nis, một người tham gia cho biết, việc được ban phước lành sẽ khiến bạn đồng hành 4 chân của tôi khỏe mạnh, vui vẻ và hòa đồng. Charlie Pitgos, người đứng đầu vương cung thánh đường St. Hubert và những người chủ trì buổi lễ cho biết, lễ ban phước cho động vật là truyền thống có từ hàng trăm năm trước, vào thời điểm chưa có vaccine phòng bệnh dại. Giáo dân đã hành hương về St. Hubert để cầu nguyện những con vật của mình sẽ nhận được sự bảo vệ của Chúa. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân mến chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những chương trình tiếp theo.